đổi vị cho nó lạ ha. Tiếp theo là rong biển nha, nhúng trứng ha, nhúng cho ngập cái sandwich với trứng này luôn nè, và cho vào chảo bơ để chiên nè. Kho trứng ha, thì trứng lúc nào cũng cho một chút ít muối nè, và bắt đầu luộc với nước lạnh ha. Thịt kho trứng vịt ha, là mình thì cắt thịt ha theo cái khổ thật to, và một ít bột ớt nha. Màu đẹp quá ha. Nước dừa tươi thì càng làm cho thịt càng béo và càng thơm ha. Khổ qua thì không phải ai cũng ăn được ha. Nhưng mà nếu như ăn được rồi là thích lắm nha. Dạ gần Tết nên con có tham gia một số cái chương trình thời trang đó, và con làm người mẫu. Con mời ông bà cô chú và các anh chị xem con trình diễn nha. Làm bánh mì sandwich ha, cuộn với chà bông, rong biển và phô mai ăn buổi sáng nha. Đổi vị cho nó lạ ha, đổi món cho nó lạ. Sandwich thì có rất là nhiều món để làm ha, và mình cứ liên tục đổi món, đổi hình thức thể hiện ha, để cho có một loại sandwich lạ miệng chút xíu ha, để cùng ăn nè, cho buổi sáng nè. Hình thức thay đổi ha. Nội dung thì cũng có thể thay đổi một số nguyên liệu, làm sao tạo ra một cái món ăn mới mẻ ha. Nhìn vào cũng thích nè, ăn thì cũng ngon miệng nè. Như vậy là có một bữa sáng vui vẻ và ngon lành rồi ha. Mình cắt cái viền như vậy để chút hồi mình cuộn tròn lại sandwich cho nó dễ ha. Và nó dính vào nhau tạo thành một cái cuộn tròn đó mà. Và cán dẹt ra ha, cho nó mỏng ra thì khi mình cuộn nó sẽ dễ dính vào nhau hơn ha. Phô mai sẽ để lên ha. Tiếp theo là rong biển nha, và chà bông thịt heo nè, và thêm một lớp phô mai lên nữa ha. Mình cuộn tròn lại nha. Lớp phô mai này là lớp phô mai kéo sợi ha. Chà bông thơm ngon quá trời. Nhiều khi ăn không là con mình nó kêu chứ mẹ ơi chà bông cũng hơi khô. Nhưng mà kẹp với sandwich với phô mai như vậy thì lại rất là thích luôn nha. Cuộn lại với nhau ha. Sandwich ngon lành chưa nè. Thêm trứng nữa nha. Trứng để mình khuấy tan và mình nhúng với sandwich đó mà. Trứng khuấy tan ha, để mình nhúng cái sandwich này nè vào trứng này nè, và mình chiên lên. Nó sẽ ngon hơn, béo hơn, thơm hơn rất là nhiều luôn nha. Mình chiên thôi nha. Mình cho bơ vào ha, và bơ để lửa thật nhỏ cho bơ ra thì mình sẽ cho sandwich vào nè. Nhúng trứng ha, nhúng cho ngập cái sandwich với trứng này luôn nè, và cho vào chảo bơ để chiên nè. Wow, eo ơi, ngon quá trời là ngon luôn. Ngon quá mẹ ơi, con thích quá à. Sandwich con thích nha. Dạ.
Được không anh? Ngon lắm. Ngon quá. Sandwich này ngon mà lạ miệng ghê luôn á. Làm thử nha, làm thử ăn cho nó lạ miệng. Ngon ới là ngon luôn. Chồi đã lên rồi đây nè ha. Và nụ hoa hôm trước bây giờ cũng bắt đầu chớm nở rồi đó. Hoa mai báo hiệu của Tết. Cây mai của nhà mình đó, nó đã nở hoa đó. Những ngày giáp Tết như thế này, không biết các bạn thế nào ha, tâm trạng như thế nào ha. Còn rất là nhiều người vui không rõ mà bồn chồn lo lắng cũng chẳng có rõ rệt luôn. Ngày còn nhỏ thì mình chỉ mong Tết về, chẳng biết nỗi lo toan của người lớn. Tết vui và sum vầy mà, hạnh phúc chẳng nhỏ nữa. Nhưng Tết cũng làm cho bao lòng người thêm chịu nặng mà. Niềm vui của mình trong những ngày này là được gửi gắm sự quan tâm qua những cái món quà tặng đến gia đình, người thân và những người xung quanh. Thêm sự quan tâm sẽ vơi bớt nỗi lo đúng không? Nên mình vui khi trao đi lắm. Ước mong chúng ta rồi sẽ ổn thôi ha. Một năm mới sẽ có nhiều điều tốt đẹp đang chờ chúng ta ở phía trước đó mà. Nhanh ha, mới đó mà bắt đầu sắp Tết rồi. Và bây giờ hôm nay thì nhà mình nấu ăn cơm tất niên. Mình sẽ làm món thịt kho trứng đó mà. Nên bây giờ mình luộc trứng nha. Cho muối, một ít muối vào ha. Thịt kho trứng ha. Thì trứng lúc nào cũng cho một chút ít muối nè. Và bắt đầu luộc với nước lạnh ha. Hôm nay thịt kho trứng thì mình làm trứng vịt nha. Trứng vịt thì nó béo ha. Trứng vịt đồng đây cũng ngon lắm. Mình cứ luộc trứng vịt trước ha. Luộc trứng vịt xong rồi mình sẽ ướp thịt ha. Và khi trứng vịt luộc xong thì thịt nó cũng thấm á. Rồi mình sẽ kho. Thịt kho trứng nó là một món ăn không thể thiếu trong bữa cơm tất niên của mình ha. Nó giống như là một truyền thống rồi đó mà. Thịt kho trứng vịt ha. Là mình thì cắt cái thịt á theo cái khổ thật to. Đây là ba loại rút sườn, thịt heo quê, thơm và ngon ha. Mình cắt khổ thịt to nha, khổ to như vậy ha. Luộc trứng vịt trong vòng 6 phút thôi ha. Mình sẽ ướp vào thịt muối nè, một ít bột ngọt, bột nêm ha, và tiêu ha, và một ít bột ớt nha. Màu đẹp quá ha. Và thêm tỏi nữa nè. Và mình sẽ dùng thêm một ít bột hành tây này nữa nha. Cái bột hành tây này rất là thơm ha. Nó đã được nghiền nhuyễn rồi đó. Nên khi mình ướp chung với thịt để mình kho thì nó tiện hơn rất là nhiều luôn. Ngâm trứng vào nước lạnh ngay lập tức ha. Trộn đều gia vị cho lên thịt nè. Ướp thịt đó mà. Và thịt mình sẽ ướp tối thiểu trong vòng nửa tiếng ha. Còn nếu như mình có thời gian ướp nhiều hơn á, thì mình sẽ ướp lâu hơn ha. Thịt ướp thì thấm gia vị, thấm vào trong thịt á, thì khi mình kho, mình ăn cái miếng thịt nó cũng đậm đà hơn ha. Trứng vịt béo thơm quá ha. Kho chung với thịt thì ngon quá trời. Trứng luộc xong rồi nè, chờ kho ha. Thịt thì mình đang ướp, thịt càng thấm thì kho thịt càng ngon nha.
Vậy là sơ chế xong một món ăn đầu tiên của bữa cơm tất niên rồi ha. Nói chung là cơm tất niên là một bữa ăn sum họp gia đình nè, và cả gia đình sẽ ăn những món ăn yêu thích nhất và tổng kết lại trong một năm mình đã làm gì ha. Nhà các bạn thì như thế nào? Nhà mình thì chắc là hơn 300 ngày là nấu ăn 3 bữa ở nhà, nên là có lẽ là một năm sẽ rất là nhiều dấu ấn về các món ăn dành cho gia đình luôn đó. Và mình chuẩn bị tiếp cái món thứ hai nha. Cá bớp đây ha, cá bớp mình đặt ở Bình Thuận á, La Ghi á, nên người ta hút chân không vô cho mình, gửi vô cho mình. Bây giờ mình sẽ lấy ra và mình sẽ làm món cá bớp kho thơm nha. Đây là món ăn thứ hai của bữa cơm tất niên của nhà mình nè. Cá bớp tự nhiên nên thịt nó rất là béo và thơm ha. Nên thịt rất là chắc luôn. Béo. Mình mua nhiều lần rồi và mình nấu mình thấy rất là ngon luôn. Đúng là cá bớp biển tự nhiên ha. Bây giờ mình cho muối vào để mình rửa cá cho sạch nhé. Chà muối rửa cho sạch lát cá ha. Cũng sẽ khử bớt cái mùi tanh của cá nè. Mình sẽ rửa lại bằng nước sạch nha. Mình để cho ráo nước ha. Và sau đó mình sẽ làm món cá bớp kho nha, kho thơm nha. Thịt mình cũng ướp được hơn 30 phút rồi ha. Vậy bây giờ mình sẽ làm món thịt kho trứng nha. Cho ít dầu ăn vào cái nồi đã nóng rồi ha. Mình thường tạo màu cho thịt kho bằng đường ha. Đường mình sẽ làm tan chảy ra và tạo ra cái màu vàng cánh gián rất là đẹp nhá. Công nhận ha, cái đường này khi mình thắng ra đó nó sẽ có cái màu cánh gián rất là đẹp luôn. Và mùi thơm của đường khi mà mình thắng đó, nó trở thành một mùi thơm giúp cho thịt kho trứng rất là thơm luôn nha. Nhà mình thì hay làm theo kiểu này lắm. Và cái mùi thơm của món thịt kho trứng này với cái đường thắng ra đó, nó cũng có cái mùi thơm rất là đặc biệt luôn đó. Mình đã thắng đường tới độ vàng được mong muốn rồi đó ha. Và mình cho thịt vào nè. Thịt vào kho với cái nước màu rất là đẹp luôn. Màu thịt kho sẽ hứa hẹn là sẽ có màu rất là đẹp, rất là hấp dẫn, giúp cho món ăn nhìn bắt mắt hơn ha. Mình sẽ xào sơ cái thịt này ha, trong vòng 5 phút cho miếng thịt săn lại ha. Và thấm sơ cái nước màu đường mình đã thắng ra đi nè. Và sau đó thì mình sẽ cho nước dừa vào và mình kho nha. Mình dùng nước dừa tươi ha. Nước dừa tươi thì càng làm cho thịt càng béo và càng thơm ha. Việt Nam mình có nước dừa, có dừa rất là nhiều luôn. Mình tận dụng mình nấu ăn là tuyệt vời luôn. Khi nước sôi trở lại á, mình hãy để lửa thật nhỏ ha. Và mình kho thịt trong lửa sao cho nhỏ và liu riu thì miếng thịt sẽ thấm gia vị từ từ và chín từ từ. Như vậy nó rất là ngon luôn. Thịt thì đang kho ha. Và bây giờ mình sẽ chiên cá nè. Chiên cá để làm món cá bớp kho thơm ngon lành đó. Món cá bớp kho thơm sẽ ngon hơn ha khi mình chiên sơ cá trước khi kho. Dầu nóng rồi thì mình không quên cho một ít muối vào nha khi chiên cá nha. Dầu thật nóng hãy cho cá vào nha. Dầu đủ độ nóng thì cá chiên sẽ ngon hơn ha. Cá bớp mình kho với thơm này nè. Thơm mình sẽ cắt lát ha và bỏ cái lõi ra ha, cái cùi ra ha. Thơm cắt lát nhỏ như vậy ha. Khi mình kho chung với cá bớp thì là giúp cho cá bớp thêm mùi thơm và vị thanh mát hơn ha. Là một món ăn rất là dễ ăn luôn. Mặn ha, có vị chua nhẹ ha và béo của cá nữa nè, ngon ơi là ngon luôn nha. Khi dùng thơm để kho chung với cá hoặc thịt ha, thì mình sẽ hay dùng một ít muối nha, để mình ướp với thơm cho nó dịu vị chua xuống ha. Và thêm một ít đường nữa nè, giúp cho thơm dịu vị đi chút xíu ha. Như vậy thơm khi kho chung với cá bớp á,
sẽ ngon hơn rất là nhiều luôn. Các bạn thử làm như vậy xem thử ha. Kho chung cái gì với thơm thì mình hãy ướp thơm với một ít muối và đường để cho dịu vị thơm, dịu vị chua đó. Thịt mình cũng đã kho hơn gần cả 35-40 phút rồi ha. Bây giờ mình nêm lại cho vừa ăn ha. Mình thêm một ít nước mắm nữa nè. Và thêm một ít đường nữa nha. Thịt công nhận là nó rục, nó mềm lắm rồi đó. Kho với nước dừa rất là ngon luôn. Nó rất là béo. Và cái màu nó lên đẹp quá ha. Và bây giờ mình sẽ cho trứng vào nha. Trứng như vậy vào lúc bây giờ sẽ không có làm trứng bị nát ha. Và nó thấm gia vị vừa đủ nha. Mình kho thêm 20 phút nữa ha. Để cho trứng thấm nước sốt, nước kho như vậy nè. Gia vị ở trong nước kho như vậy nè. Nó sẽ ngon hơn. Trở thành món thịt kho trứng rất là ngon ha. Mùi cá thơm lừng, có là thơm luôn. Và món canh khổ qua nữa ha. Khổ qua thì không thể nào thiếu trong món ăn cơm tất niên của gia đình Việt được nha. Khổ qua ha, mình cắt và mình moi ruột ra nha. Moi ruột ra ha. Không biết là các bạn có tin vào cái việc là ăn canh khổ qua thì qua năm mới tất cả mọi cái gì khó khăn và khổ cực đều qua không? Mình thì có kiêng ha, có kiêng thì có lành ha. Nên mình cứ làm theo một cái phong tục tập quán tốt đẹp của ông bà nè. Và điều đó cũng đâu làm cái gì mà gây khó khăn cho ai hoặc là gây tổn hại cho ai đâu ha. Nó là một món ăn ngon nữa mà, nên mình cứ theo đi ha. Mình sẽ làm một cái món ăn vừa bổ dưỡng mà vừa thanh mát như vậy, lại có ý nghĩa là mọi khó khăn và khổ cực sẽ qua đi trong cái năm mới nè. Và một năm cũ nếu có vấn đề gì thì cũng qua hết luôn. Nó cũng hay hay mà ha, nên mình làm nha. Khổ qua thì không phải ai cũng ăn được ha. Nhưng mà nếu như ăn được rồi là thích lắm nha. Do vậy là cái gì mình chịu khó nè, mình vượt qua được khó khăn nè, có lẽ những điều tốt đẹp sẽ chờ mình ở phía trước thôi ha. Mình sẽ dùng tôm xay ha. Tôm xay nhuyễn đây này. Và thêm thịt xay nữa ha. Những cái này mình làm sẵn, mình để tủ lạnh á, bây giờ mình lấy ra mình dùng. Mình sẽ cho muối vào ha. Và tiêu. Và thêm hành lá sắc nhuyễn nha. Mình trộn đều ha. Cho thịt và tôm xay quyện với nhau để mình nhồi vào khổ qua nha. Có nhiều người thích ăn nói chung là mọc nhĩ đó. Nhưng mà nhà mình thì thôi mình làm trộn với như vậy được rồi, gia vị như vậy được rồi. Tôm tươi khi mình xay ra đó nó rất là dẻo luôn ha. Thêm cái thịt xay này nữa và mình nhồi vào khổ qua thì ngon ơi là ngon luôn đấy nha. Đây mình trộn cho thịt xay và tôm xay thật quyện vào nhau luôn ha. Nó sẽ dẻo và khi mình nhồi vào khổ qua nó sẽ dính tốt ha. Món này mà hầm nấu canh càng lâu nó rụt quá, nó mềm. Bao nhiêu cái chất ngọt từ thịt và từ tôm nó ra quyện với khổ qua nữa, ngon lắm. Mình sẽ nhồi vào nha. Khổ qua nhồi tôm và thịt đi nấu canh nha. Nấu canh ha. Mình hay nấu nước sôi sẵn đó để chế vào nồi để nấu canh luôn đây. Ít muối vào nước ha. Nước sôi thì mình thỏa trái khổ qua vào nha. Mình sẽ hầm khổ qua này trong vòng nửa tiếng ha, cho nó rụt, nó mềm ngon nha.
Cá thì cũng đã chiên xong rồi ha, canh độ qua thì đang nấu. Giờ sẽ kho cá bớp ha. Đầu tiên là mình sẽ cho thơm vào, cho đường vào ha, và cho nước mắm vào nha. Và thêm nước vào để kho cá bớp và thơm ha. Mình cứ để cá bắt đầu sôi như vậy nè. Khi nào sôi bùng lên á, thì mình bắt đầu hạ lửa bớt ha. Canh đồ khoa đang hầm nha, sẽ hạ nhỏ lửa bớt ha, để cho thấm gia vị từ từ nha. Đó, cá bớp đã béo rồi ha, mình chiên nữa. Đó, do vậy nó thêm phần béo ha. Và bây giờ mình kho chung với thơm. Đó, thì vừa béo vừa thơm mà vị có chua thanh mát ha. Canh ổ qua mình đã hầm được cỡ khoảng 20 phút rồi ha. Đó, mình sẽ hầm thêm cỡ khoảng 10-15 phút nữa. Đó, hương thơm tỏa ra từ mùi thịt và mùi tôm á, thơm lắm. Cá bớp ha, kho với thơm, một món ăn thực sự là rất là ngon. Mình cho kho như vậy cỡ khoảng thêm 30 phút nữa đi ha, cho cá nó thấm và thơm cũng thấm nữa. Đó, thì như vậy nó sẽ ngon rất là nhiều. Khổ qua đã chín rồi ha, bây giờ mình nêm một ít bột nêm nữa ha. Đó, nêm gia vị lại cho vừa ăn với khẩu vị nhà mình nha. Cá kho xong rồi ha. Đó, mình rắc thêm một ít tiêu lên cá nữa cho thơm cá nè. Múc canh ra tô thôi và một bữa cơm tất niên sẽ chuẩn bị bắt đầu rồi đó. Những cái trái khổ qua ngon ơi là ngon luôn đây. Nó rục ha, nó béo và nó thơm của thịt heo và tôm. Thêm ít tiêu thơm nha, và hành lá nữa ha. Một tô canh rất là hấp dẫn luôn. Bữa cơm tất niên tới đây nha. Cá hấp dẫn lắm đó nha. Chỗ nó thơm mới là thơm luôn. Thơm ngon lắm ha. Phần thơm là ngon nhất luôn đó. Nó đậm đà quá trời luôn. Và hành lá nữa nè. Cơm tất niên với nhiều món lắm nha. Cá bớp kho thơm ngon lắm nè. Thịt kho trứng béo ngậy ha, và truyền thống lắm nha. Nước thịt để chấm dưa giá và dưa cải chua ngon ha. Nước kho thịt ngon như vậy ha, nên chấm với rau sống cũng rất là ngon luôn. Những món ăn giản dị mà ngon ha. Cơm tất niên đây nè. Một bữa ăn sum họp vào cuối năm nha. Khổ qua ha. Cá bớp kho thơm nè, thịt kho hột vịt nha, và nước chấm cùng với rau sống và dưa cải chua ha. Một bữa cơm tất niên nhiều món, nhưng mà toàn những món đơn giản mà lại yêu thích nữa chứ. Hy vọng cả gia đình mình sẽ có một bữa cơm ngon lành hôm nay nha. Rồi, chào cả nhà nha. Hôm nay đúng cả nhà là gia đình mình ăn bữa cơm gì đây? Cơm tất niên à. Linh biết không con? Dạ, cơm tất niên. Đúng rồi, hôm nay mẹ nấu một bữa cơm tất niên ha, và gia đình mình sum họp để ăn một bữa cơm tất niên nha. Năm cũ sắp qua đi rồi và Tết sắp đến rồi, và mình tiễn những điều vừa qua trong năm cũ đi ha, và đón chào năm mới nha. Con ăn đi Linh ha, và phát biểu cảm nghĩ nha. Anh hai nữa nè, và anh nữa nè. Ngon hả? Dạ. Món gì ngon ta? Dạ, thịt bò với đại trứng. Thịt kho trứng đúng không? Dạ. Đúng rồi, món đó mẹ làm mẹ cũng cảm thấy rất là vừa ý luôn đó. Dạ. Anh ăn cá bớp kho thơm với rau sống chấm đúng không? Chấm ăn thử với nữa nè. Mình ăn thấy được không con? Ngon. Cả gia đình mình hôm nay được sum họp ở bữa cơm tất niên là một điều may mắn rồi ha. Có những gia đình vì điều kiện mà người ta không thể sum họp rồi đó. Nên mình ăn được một bữa cơm tất niên nè và sum họp với nhau là một điều hạnh phúc nha. Mình trân trọng điều đó ha.